Hello. Hello. Good evening. How are you today? I'm fine. Yeah. And in the lesson today, we are going to check the homework first. Okay, this is the homework. In the previous lesson, we learned about different from, the same as, not as. Number one, you choose as, than, or from. As. Number two, From. from thì sẽ thường đi với different nè con. Còn câu này chúng ta có more difficult. Đây là câu so sánh hơn nên là con sẽ phải dùng than vào đây cho cô nhé. Câu này là câu so sánh hơn ạ, chúng ta sẽ dùng than. Number 3. Animal feel pain the same As. Yeah, the same as. Number 4. Life in the country is very different From. Number 5. It's not really tall as tall as. Number 6. This classroom is a lot nicer. It's a lot nicer. So sánh hơn này, chúng ta có nicer than. Yeah, nicer than the one we had last year. Number 7. London was different from most European capitals. Number 8. Driving a boat. It's not the same as driving a car. Bài tiếp theo ạ. Bài tiếp theo của cô là con sẽ chọn một cái tính từ phù hợp trong câu này. Ở đây là các cái giọng so sánh thì cô nghĩ là con đã học so sánh rồi đúng không ạ? Chúng ta học đến so sánh rồi. So sánh nhất này, so sánh hơn và so sánh bằng. So sánh bằng hôm trước chúng ta còn nói về as. So sánh hơn thì con chỉ cần thêm đuôi error vào tính từ ngắn. Ví dụ chúng ta có bigger này, smaller này. So sánh nhất thì chúng ta thêm đuôi est vào tính từ ngắn và thêm most vào tính từ dài. Number 1. What is the hottest? Yeah, the hottest. Number 2. Far. Only far. Cô có từ than. Nếu như có từ than thì chúng ta sẽ biết đấy là so sánh gì nào? So sánh Than á. Đúng rồi, thì con sẽ dùng father. Yeah, father. Number 3. Mozart is as là so sánh gì? As. Câu 3. Chúng ta có as là so sánh bằng. Và so sánh bằng thì tính từ của con sẽ giữ nguyên nên chúng ta dùng luôn là as famous as. More famous thì là so sánh hơn rồi. More famous than. Còn most famous thì phải là the most famous. Number 4. Which is
Chúng ta lựa chọn giữa hai thứ ạ. Grammar or vocabulary. Vậy thì hỏi cái nào nó quan trọng hơn nhá. Quan trọng hơn thì đúng more important. Lựa chọn giữa hai thứ grammar và vocabulary. Number 5. Who is the, ai là người có tầm ảnh hưởng nhất, tức là có tầm ảnh hưởng nhất trong gia đình của bạn. Có the thì con sẽ phải dùng gì nhỉ? Chọn cho cô đáp án nào. Powerful. Yeah, powerful thôi á. Có the cơ mà. The mà chỉ dùng powerful thôi á. The là so sánh nhất rồi. Nên phải là most powerful. Number 6. Their house is 3 times as là so sánh gì đây? As là so sánh bằng. Yeah, so sánh bằng nên tính từ của con sẽ phải giữ nguyên nhá. As big as ours. Number 7. Susan is smart. Chúng ta có than này. Có than trong câu thì mình sẽ dùng gì đây? More patient. Number 8. Nào câu 8 chọn cho cô xem nào. Chọn câu 8 cho cô. Number 8. Chúng ta có as này. Tính từ giữ nguyên. Quickly. Quickly as. Yeah, quickly as. The lesson today. We are going to learn about a closer look to. Không biết chúng ta đang học a closer look to đúng không? Compare 19 club. Now exercise 3. Can you compare 2 music clubs in the town? Young Talent and Nightingale. Cô có 2 câu lạc bộ âm nhạc, đây là Young Talent và Nightingale. Can you compare it? For example, Young Talent is not as old as Nightingale. Chúng ta dựa vào tính từ old ạ. Và những cái sound này nó thể hiện cái sự old, nó thể hiện cái sự già cũ của cái câu lạc bộ ấy ạ. Nếu như mà câu lạc bộ Young Talent chỉ có 2 sao và Nightingale lại có 3 sao, vậy thì có nghĩa là cái Nightingale nó Cô chẳng hiểu gì ạ. What? Do you understand? Không nghe gì á? Nghe được chưa? Rồi. Nó bị rè. Nó bị rè à? Rồi. Đã để cô share lại màn hình. Cô sợ là lúc share màn hình nó bị. Được chưa? Can you hear me? Được. Yeah. Được. You look at here. I have 2 clubs. Cô có 2 câu lạc bộ, đây là gì ạ? Chúng ta có 2 câu lạc bộ, tên là gì đấy? Can you hear me? Young Talent and Nightingale. Nightingale.
And can you make the sentence to compare two clubs according to the adjective here? For example, young talent is not as old as Nightingale. Young talent thì nó không cũ bằng, không cũ bằng Nightingale. Nó không nhiều tuổi bằng Nightingale. Câu lạc bộ Young Talent thì chỉ có 2 sao, có nghĩa là nó ít tuổi hơn ạ. Nightingale is older than. Nightingale thì già hơn là Young Club. Nào bây giờ chúng ta sử dụng đến tính từ friendly cô nào. Câu lạc bộ nào thân thiện hơn đấy ạ? Young Talent. Dạ, thế bây giờ con sẽ đặt câu như nào? Mình nói là Young Talent nó thân thiện hơn là Nightingale, mình nói như nào ạ? Nó nói như nào? Đọc cho cô nào. Young Talent dùng cho cô động từ là is nhá. Is Talent is friendly than. Friendly than á. Nào, friendly là tính từ dài thì con sẽ sử dụng more friendly than Nightingale. Nào, cô sẽ viết tắt hai tên này nhá. Nào, number 3, từ safe nào. Về độ an toàn ạ. Bên nào hơn bên nào mình sẽ nói nào. Nightingale. Is safe gì ạ? Than. No, safe là tính từ ngắn, con thêm từ R là cô safer than Young Talent. Nào về large, tính từ tiếp theo chúng ta có large, về độ lớn ạ. Nói như nào nhỉ? Young Talent is larger than Nightingale. Yeah. Yep, expensive. Về độ đắt đỏ thì nó như nhau đúng không ạ? Cả hai là đều có 3 sao. Vậy thì mình sẽ phải dùng so sánh bằng nữa. Young Talent is as expensive as Yeah, that is expensive at 19. Okay. Famous. Nightingale is famous. Is more famous. So sánh hơn đấy con. More famous than Young Talent. Okay. Nổi tiếng hơn, nó có more famous. In exercise 4, we are going to learn about to and either. You can complete the following sentences with to or either. First, I want to tell you about the to and the either. Hai từ này mang nghĩa là gì ạ? The to và the either của chúng ta nghĩa là gì? To and either. Nào, con biết cái câu mà me too không?
I like this car. Yeah, me too. Cũng thế. À đúng rồi, vậy thì cái từ too và từ either mang nghĩa là cũng thế. Tôi cũng vậy, me too. Anh ta cũng thế, he's too. Vậy thì to và either cùng thể hiện một cái sự đồng ý, express agreement, sự đồng ý với một cái ý kiến nào đấy. Nhưng to sẽ thể hiện sự đồng ý với một ý kiến mang nghĩa khẳng định, positive. Còn either sẽ thể hiện sự đồng ý với một ý kiến mang nghĩa phủ định. Có nghĩa là either sẽ dùng cho câu phủ định và to sẽ dùng trong câu khẳng định. Okay, you understand? You understand? Vâng. Yes, number one. Yes. Câu 1 con dùng to hay either? Yeah, câu 1 chúng ta phải dùng to. Câu 2 dùng gì? Either. Yeah, number 3. Either. Either, number 4. To. Number 5. To, okay. Now can you repeat the sentence here? Đọc lại cho cô 5 câu này. My friend likes photography. Photography. And I like it. Đọc lại nào. Photography. Photography. And I like it too. My mother doesn't enjoy horror films. And my sister doesn't either. That's it. Number 3. I was not allowed to go to the show, and my classmates were not either. Yes, number 4. I love country music and I like rock and roll too. Number 5. When I finish painting my room, I do the kitchen too. Ok, nhớ nhá. Chúng ta sẽ dùng to cho câu khẳng định và either cho câu phủ định với mang nghĩa là cũng đồng ý với một ý kiến nào đấy. Number 5, exercise 5. What music and art do you interested or not interested in? Make a list by completing the sentence below. You can use the word given or the own ideas. Con sẽ sử dụng những từ ở trong cái box này để hoàn thành câu cho cô ở dưới. Cái này chúng ta sẽ sử dụng cái ý kiến riêng của mình ạ. Your ideas. Không có đúng sai đây nhá. Number 1. I'm very interested in. Tôi rất là thích cái gì đấy. Thì con thích cái gì thì con có thể điền vào. Number 1, can you say? I'm very interested in painting. Drawing. Number 2. Drawing. Number 2. I think go to the art gallery is very boring. Đọc lại nào. Going to the art gallery. Going to the art gallery is very. Again, is very. Sao cô không nghe gì nhỉ? It's very boring. Number 3. Number 3. Sao cô không nghe được nhỉ? Can you hear me?
Hello, can you hear me? I can't hear you. Okay, you back now. Back again. You hear me? Yes. Number 3. What I like to do most in my spare time is Spare time, that means free time. What I like to do most in my spare time is cái mà tôi thích làm nhất trong thời gian rảnh. Có thể chọn một từ khác mà bản thân con nghĩ ra, không cần thiết phải ở trong cái box này đâu nhé. Cái này chỉ là từ gợi ý thôi. watch TV. Yeah, watching TV. Number 4. In my spare time, I often drawing. Drawing. Yes. Number 5. I never. Even if I have a time. Tôi chẳng làm cái gì, thậm chí là khi tôi có thời gian. I never dancing. Yes, I never dancing. I never dance. Okay. Okay, about the communication, I have some music quiz. The quiz about music. What do you know? Work in groups and answer the question. Number 1. Who is the composer of Vietnam's nation anthem Dien Duan Da? A, B, or C? Yes, Van Cao. Number 2. Which of the following is Korean? A, B, or C? C, B. A, B, C? C. It's Gangnam Style. Đã có vũ điệu Gangnam Style là của Hàn Quốc, Korean. Number 3. Who is famous for the song Top of the World? Ai là người nổi tiếng với ca khúc? Yeah, Karen Carpenter. Number 4. Which of the following became a World Heritage in 2009? Di sản thế giới World Heritage in 2009. C. Quan họ Bắc Ninh. Number 5. Which of the following is sung in the film Titanic? The famous song in the film. My heart will go on. Yes, my heart will go on. Have you ever heard that? Con đã nghe bài này chưa? Con nghe rồi. Yeah, number 6. Which of these bands originated in Liverpool, England? Nước Anh ạ. Một ban nhạc đến từ nước Anh ạ. B. The Beatles. Yeah, The Beatles, một ban nhạc rất nổi tiếng của nước Anh, đúng không? Next is to say to. Thực ra nhân vật có tốt. What? Thực ra nhân vật có tốt. Number 2.
Read the following passage. Answer the question below. Read the following passage. Do you think music and art should be compulsory subject at school in Vietnam? Why or why not? Chúng ta đọc cho cô đoạn văn này và trả lời cho cô câu hỏi bên cạnh ạ. Do you think music and art should be compulsory? Ở đây cô có từ compulsory subject là môn học bắt buộc. Hai cái môn music và art có nên trở thành môn học bắt buộc ở trong trường học ở Việt Nam hay không? If yes, why? If not, why not? Nếu có thì là tại sao, và nếu không thì tại sao lại không? Do you think? Yes or no? Music and art should be compulsory subjects like Vietnamese, math, English, science, physics at school in Vietnam. Liệu nó có nên trở thành một môn học bắt buộc trong trường học giống như là văn toán Anh, sử địa, giáo dục công dân? Yes. Yes. You say yes. And music is no. Art is yes and music is no. Why? Why? Because I don't like music. Because you don't like music? Yeah. And you like art? Yeah. And can you draw? You can draw it? Yeah. Too good? So good? Yes. Yes, you can do it very good. And you think art should be compulsory and music is not. But music and art is the one kind of the subject. Music và art thì người ta sẽ coi nó là một loại môn học thôi ạ. Nó thuộc về nghệ thuật hết ạ. Hai môn này thuộc là môn nghệ thuật. Vậy thì theo con là nghệ thuật có nên là môn bắt buộc trong trường học không? Chúng ta coi nó là một đi ạ. Coi music và art là một đi ạ. Thì theo con thì hai môn này có nên là môn bắt buộc trong trường học không? Yeah. Yes, why? Tại sao nó lại bắt buộc? Bắt buộc ở đây là giống như kiểu văn toán Anh ấy, là kiểu học sinh nào cũng phải học. And why? Hiện tại thì ở Việt Nam môn này đang là option, là môn lựa chọn. Why do you think that? Because okay, for me, theo cô nhá. For me, music and art shouldn't be compulsory subject at school in Vietnam, because I think it's the subject when students study this subject, they have to a talent. Yeah, they have to a talent. Họ phải có một cái năng khiếu đã. Cái môn này nó giống như môn năng khiếu ấy. Và not all 100% student at school can be study these subjects very well. Không phải là 100% học sinh đều có thể học tốt được môn này, và cũng có những bạn ý không có năng khiếu trong nghệ thuật. Ví dụ như là con nói là con không giỏi hát đúng không? Không giỏi âm nhạc đúng không? Đấy, nhưng con lại giỏi mỹ thuật, con lại giỏi vẽ. Thế nhưng có những bạn không có năng khiếu về vẽ, không có năng khiếu, không có hoa tay để có thể vẽ được những bức tranh đẹp, thì nó mà trở thành một môn bắt buộc thì yeah, I think it's not fair. Có nghĩa là nó không công bằng lắm. It's not fair, bởi vì nghệ thuật thì nó thuộc về năng khiếu nhiều hơn. Yes.
Next is exercise 1. Can you read the passage and answer the question? We have read about the water puppetry. You know water puppetry? Yes. Yes. Now can you 1 minute or 2 minutes to read the passage? Con có 2 phút để đọc qua cho cô thông tin của bài này. Nó trả lời những câu hỏi của bài. Okay, I have some question for you. Number 1. When did water puppetry begin? When did water puppetry begin? Began in the It began in the 11th century. That is thế kỷ 11 ạ. It's 11th century. Number 2. Where does a water puppet show take place? Where does a water puppet show take place? Show it performed in a pool. Yeah, in the pool, ở trên một cái hồ ạ. And number 3, who are the puppets controlled by? Who are the puppets controlled by? The puppets are supported by strings under the water and controlled by the puppeteers behind a screen. Yeah. Number 4. What are the puppets made of? Nó làm từ gì ạ? What are the puppets made of? Made of wood and then painted. Yeah, made of wood. Thì là made of wood nhá, không có and then painted. Okay, next. Number 5. What are water puppet show normally about? Show normally about. In the countryside. Show everyday life in the. Đọc lại cô nào. Show everyday life in the countryside and folk tale là chuyện cổ tích ạ. Yeah. Đọc lại cô cái từ everyday. Everyday. Life. Nhá, không phải live nhá, everyday life. Okay.
Okay, they are about everyday life in countryside and about hotel. Exercise 2. Can you match the type of music in A with the adjective to describe them in B? Chúng ta có các loại nhạc và các cái tính từ miêu tả cái thể loại nhạc đấy, mình sẽ nối lại với nhau con nào. Pop music. Pop music thì như nào? Lively. Lively là đây là sống động. Exciting. Được thì con đi. Lively and exciting. Thế nào? Pop music thì sao? Pop music. And emotional. Next. Rock and roll. Popular. Listen. Popular. Rock and roll and popular. Popular đây là phổ biến. Tiếp đi nào. Hip hop and rap. Hip hop and rap is quick. Blue. Nhạc blue. Sad and melodic. Now let's check. 1E. Pop music phải là một nhạc phổ biến ạ. Chúng ta thấy nhạc pop rất là phổ biến ạ. Pop music is popular and pleasant. 2A, pop music is old emotion. Nhạc dân gian chắc chắn là nó cổ điển rồi ạ. Number 3, rock and roll is B, lively and exciting. Tức là nó sống động. Rock and roll là sống động. Nó có 4, rap thì chắc là nó quick rồi. Và blue là một loại nhạc rất là buồn, sad. It's a game TikTok. Game at TikTok 3. Ok, cả nó xuống rồi cho hai người bút vào đây nhé. Exercise 1. Can you listen to the passage and circle the word that you hear? Listen to the passage about Picasso and circle the word that you hear. You understand? Yes. Yes. I have 6 words here. Artist, training, picture, portrait, music, and painting. And you circle the word that you hear. Listen. Activity 1. Listen to the passage about Picasso and circle the words you hear. Picasso, Pablo Ruiz y Picasso, is one of the greatest artists of the 20th century. He was born on the 25th of October, 1881, in Malaga, Spain. He showed a great love and skill for drawing from an early age, and at the age of 7, Picasso received formal artistic training from his father. At 13, he was admitted to a school of fine arts in Barcelona. In 1896, he completed Portrait of Aunt Pepper, which is considered one of the greatest works of Spain. During his life, he produced an enormous number of works of art, about 50,000 in total, including 1,885 paintings. Several paintings by Picasso rank among the most expensive paintings in the world. Picasso died on the 8th of April, 1973, in Mougins, France. Okay, let's check number 1. Từ đầu tiên chúng ta nghe thấy là Artist. Artist. Nào nghe tiếp cho cô nhé, từ từ cô bật lại vào đấy.
artists of the 20th century. He was born on the 25th of October, 1881, in Malaga, Spain. He showed a great love and skill for drawing from an early age, and at the age of 7, Picasso received formal artistic training from his father. Training, có nghe từ training không ạ? Artist training, nên chúng ta còn từ training nữa nhé. Chúng ta một cách lại. Training. Tiếp nào. At 13, he was admitted to a school of fine arts in Barcelona. In 1896, he completed Portrait of Aunt Pepper. Từ gì nào? Portrait. Yeah, portrait of art. Tiếp nào. Which is considered one of the greatest works of Spain. During his life, he produced an enormous number of works of art, about 50,000 in total, including 1,885 paintings. Chúng ta nghe từ paintings, đúng không? Và cuối cùng chúng ta sẽ có artist training, portrait painting. Can you repeat the word? Artist training. Portrait. Portraits. Paintings. Painting, okay. Với bài số 2 thì chúng ta sẽ nghe vào buổi sau nhé. Okay, the end of the lesson today, and we learn about the grammar and the word, the vocabulary in Unit 4, Music and Art. Nhớ cho cô là hôm nay chúng ta đã học về buổi hôm trước chúng ta học về the same as, different from và as, not as. Về nào tập lại cho cô cái dạng so sánh hơn. So sánh hơn này, so sánh bằng và so sánh nhất. Được chưa? So sánh hơn thì con sẽ phải có từ than nhé. So sánh nhất thì chúng ta có the most, the biggest. Đó là so sánh nhất. Chúng ta học về to và either. Nhắc lại cho cô cách sử dụng to và either này. To là dùng cho câu khẳng định, còn either dùng cho câu phủ định. Và nó đều mang nghĩa là Cũng ạ. dạ đúng rồi, thể hiện một sự đồng ý với một ý kiến nào đấy đúng không? Và về nhà học lại cho cô từ vựng của Unit 4 nhá. Cô sẽ gửi lại bài tập về nhà cho con. And do you have any question in the lesson today? You have any question? No. No, I will see you next time. Goodbye.